Anh ơi, tư vấn em một bộ PC 25 triệu full đèn LED. Có ngay. Xem cấu hình chi tiết nha. Bên B560 D3SH, chip i5 11400, RAM XPG LED RGB 2 thanh, tản nước, ID cooling, màu siêu đẹp. Đấy. Vega GTX 1650 4GB. Con này thì chơi game tầm trung thoải mái rồi anh em nhé. Đấy. Và bộ vỏ full màu mè. Đặc biệt nha, bộ PC này còn có nháy theo định nhạc để mình test cho anh em xem. Đấy, chưa có nhạc nó sẽ lên gì. Đấy. Lung linh luôn, nháy theo điệu nhạc. Rất nhiều option. Tắt nhạc ra nhé. Dừng nhạc cái là dừng đèn luôn. Đấy, nó có một cái cảm biến âm thanh đằng sau anh em. Chỉ có 25 triệu bộ này thôi địch.